Ngày công đầu tiên cũng tí nhá. Cái cục đá này nó có da trắng ấy, đồ cổ này đấy, anh em nào chơi đồ cổ làm cục về. Thường người thì cục đá này phải có từ thời khai sáng lập địa ra. Nếu mà cháy đất đỏ hỏng kìa. Mm-hmm.